Chào mừng quý vị đang quay trở lại với chương trình. Chúng ta sẽ đến ngay với Nhà Trắng, nơi Tổng thống Trump đang gặp gỡ Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu. Chúng ta sẽ đạt được rất nhiều kết quả tuyệt vời. Thật tuyệt khi có ông ở đây. Cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn Ngài. Tôi muốn bày tỏ lòng biết ơn và sự ngưỡng mộ, không chỉ từ toàn thể người dân Israel, mà còn từ cộng đồng người Do Thái và vô số người ngưỡng mộ Ngài trên khắp thế giới, vì vai trò lãnh đạo của Ngài. Vai trò lãnh đạo của ông với thế giới tự do, với chính nghĩa và với nỗ lực tìm kiếm hòa bình và an ninh mà ông đang dẫn dắt trong nhiều lĩnh vực. Đặc biệt hiện nay ở Trung Đông, chúng ta đang có những cơ hội to lớn. Tổng thống đang có một đội ngũ phi thường và tôi tin rằng đội ngũ của chúng ta khi phối hợp cùng nhau sẽ tạo nên một sự kết hợp tuyệt vời để đối mặt với những thách thức và nắm bắt các cơ hội. Nhưng Tổng thống cũng đã hiện thực hóa được những cơ hội lớn. May mắn thay, đó là các hiệp ước Abraham. Ông đang kiến tạo hòa bình ngay khi chúng ta đang nói chuyện lúc này, từ quốc gia này đến quốc gia khác, từ khu vực này đến khu vực khác. Vì vậy, tôi muốn đích thân trao cho ông, thưa Tổng thống, bức thư mà tôi đã gửi cho Ủy ban giải Nobel. Trong đó tôi đề cử ông cho giải Nobel Hòa bình, một giải thưởng mà ông hoàn toàn xứng đáng và nên được trao. Cảm ơn ông rất nhiều. Tôi không biết về điều này. Thật sự cảm ơn ông, đặc biệt khi điều đó đến từ ông. Điều này có ý nghĩa rất lớn. Cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn vì tất cả những gì các bạn đang làm. Xin cảm ơn. Đây là một vinh dự lớn. Cảm ơn rất nhiều tất cả mọi người. Tôi rất trân trọng điều đó. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để tạo điều kiện tốt nhất có thể cho bang Texas. Họ có một vị thống đốc tuyệt vời, những thượng nghị sĩ xuất sắc, những đại diện tuyệt vời, và chúng tôi sẽ cùng phối hợp với họ. Chúng tôi đã làm việc thật sự rất tích cực. Tất cả mọi người trên bàn này đều đang nỗ lực. Đó là một sự kiện khủng khiếp, một thảm họa thực sự. Như các bạn có thể đã thấy, Texas đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi một sự việc hoàn toàn bất ngờ xảy ra muộn vào buổi tối. Vì vậy, chúng tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với thống đốc và toàn thể người dân Texas. Chúng tôi sẽ tiếp tục. Chúng tôi sẽ tới đó vào ngày thứ Sáu. Thưa Tổng thống, đã có một sự cố an ninh ở Gaza vào hôm nay, ngay khoảng thời gian Thủ tướng đang có mặt tại Bộ Ngoại giao. Có thông tin cho rằng một số binh sĩ Israel đã bị thương. Việc đó có ảnh hưởng gì đến các cuộc đàm phán ngừng bắn của chúng ta không? Ồ, tôi không nghĩ vậy. Họ vẫn muốn gặp và muốn đạt được một thỏa thuận ngừng bắn. Vậy nên tôi không nghĩ điều đó sẽ ảnh hưởng. Steve, anh có thể trả lời thêm không? Anh có biết về việc này không? Tôi nghĩ đó là một sự việc vô cùng đáng tiếc. Vô cùng đáng tiếc. Chúng tôi vừa mới nói chuyện về chuyện này, thật bi thảm. Nhưng chúng ta hiện đang có một cơ hội để cuối cùng đạt được một thỏa thuận hòa bình. Thưa Thủ tướng, như chúng ta đã thảo luận, tôi thực sự hy vọng điều đó sẽ sớm thành hiện thực. Hay đây đã là đề nghị cuối cùng, hoặc gần như vậy? Về Hàn Quốc và Nhật Bản thì sao? Nghe này, chúng tôi luôn sẵn sàng đàm phán, miễn là đó là một thỏa thuận công bằng. Nhưng thực tế là chúng tôi đã nói chuyện với hầu hết các quốc gia, và về cơ bản thì họ đã được hưởng lợi trong suốt hàng thập kỷ qua, như các bạn biết đấy, và đã đến lúc chúng tôi cần sự công bằng. Từ quan điểm của chúng tôi, tình hình hiện tại là không công bằng, bởi những gì họ đóng góp chỉ là một phần rất nhỏ so với những tổn thất mà nước Mỹ đã gánh chịu suốt nhiều năm qua. Không có tổng thống nào trước tôi sẵn sàng làm điều này, nhưng tôi đã làm ngay trong nhiệm kỳ đầu với Trung Quốc và các nước khác. Chúng tôi đã thu về hàng trăm tỷ đô la tiền thuế quan mà không hề gây ra lạm phát. Đó là giai đoạn kinh tế thành công nhất mà đất nước từng có. Và tôi tin rằng nhiệm kỳ này thậm chí sẽ còn thành công hơn, còn tốt hơn cả nhiệm kỳ đầu tiên. Khi đó đã là giai đoạn tốt nhất rồi. Và giờ tôi tin chúng ta sẽ còn đạt được nhiều hơn thế nữa. Chúng tôi đã thu về hơn 100 tỷ đô la từ thuế quan và còn chưa thực sự bắt đầu. Tôi chỉ muốn nói với các quốc gia khác rằng một số nước thực sự muốn đạt thỏa thuận. Họ muốn công bằng. Một số nước khác thì có lẽ đã quá quen với việc được ưu ái. Họ đã được nuông chiều suốt 30 năm, 40, thậm chí 50 năm bằng cách liên tục lợi dụng nước Mỹ. Vậy nên tôi sẽ nói rằng đây gần như là đề nghị cuối cùng. Nhưng nếu họ gọi điện, đưa ra một đề xuất khác, và nếu tôi thấy hợp lý thì chúng tôi sẽ làm. Tôi sẽ nói rằng lập trường của chúng tôi là kiên quyết. Lúc này tôi gọi đó là kiên quyết, nhưng không phải 100%. Nếu họ gọi và nói rằng họ muốn làm theo một cách khác, thì chúng tôi vẫn sẵn sàng lắng nghe. Nhưng về cơ bản, hiện tại là như vậy rồi. Các bạn biết đấy. Thưa Tổng thống, tôi để ông trả lời câu hỏi đó. Nhưng thưa Tổng thống, đợi một chút, đợi đã, ông ấy đang chuẩn bị trả lời.
Tôi nghĩ Tổng thống Trump đã đưa ra một tầm nhìn rất sáng suốt, đó là quyền lựa chọn tự do. Các bạn biết đấy, nếu người dân muốn ở lại, họ có thể ở lại. Nhưng nếu họ muốn rời đi, thì họ phải được phép rời đi, không nên biến nơi đó thành một nhà tù. Nó nên là một không gian mở, nơi người ta có thể lựa chọn. Chúng tôi đang phối hợp rất chặt chẽ với Hoa Kỳ để tìm kiếm những quốc gia sẵn sàng hiện thực hóa điều mà họ vẫn luôn nói rằng họ muốn, đó là mang đến cho người Palestine một tương lai tốt đẹp hơn. Và tôi nghĩ là chúng tôi đang tiến rất gần đến việc tìm được một số quốc gia như vậy. Tôi tin điều đó sẽ lại một lần nữa mở ra cơ hội lựa chọn tự do, và tôi hy vọng điều đó sẽ thành hiện thực. Chúng tôi đang cố gắng đạt được điều đó, và chúng tôi đã nhận được sự hợp tác rất lớn từ các nước láng giềng. Ý tôi là các nước xung quanh Israel, sự hợp tác tuyệt vời từ tất cả họ. Vậy nên, tôi tin sẽ có điều gì đó tốt đẹp xảy ra. Ryan, anh có ý kiến gì không? Có vấn đề gì không? Hy vọng là không. Thưa Ngài Tổng thống, giờ đây ông được gọi là người kiến tạo hòa bình. Liệu chúng ta có đang ở chương cuối của tiến trình kiến tạo hòa bình giữa khu vực này và tất cả những ai khác trên toàn thế giới? Vâng, tôi rất hy vọng như vậy. Chúng tôi đã làm được điều đó với Ấn Độ và Pakistan, với Serbia và Kosovo, với Rwanda và Congo. Toàn bộ danh sách đó trong vòng 3 tuần hoặc đại khái như vậy, phải không Marco? Chúng tôi đã hành động và ngăn chặn rất nhiều cuộc xung đột. Tôi nghĩ có một cuộc rất lớn, thật ra là cực kỳ lớn, đó là giữa Ấn Độ và Pakistan, và chúng tôi đã ngăn được nó chỉ thông qua thương mại. Chúng tôi đã làm việc với Ấn Độ và với Pakistan, và chúng tôi nói rõ, chúng tôi sẽ không làm ăn gì với các anh nữa nếu các anh đánh nhau. Và họ lúc đó thậm chí đã tiến gần đến mức độ chiến tranh hạt nhân, vì cả hai đều là cường quốc hạt nhân. Vậy nên tôi nghĩ đó là một điều rất quan trọng. Bây giờ chúng tôi đang cố gắng hỗ trợ giải quyết quái vật mà ông Biden đã tạo ra. Đó là toàn bộ những gì đang diễn ra giữa Nga và Ukraine. Đó là một thảm họa, một điều kinh khủng, và tôi không hài lòng chút nào với Tổng thống Putin. Nhưng đây là điều sẽ không bao giờ xảy ra nếu tôi là Tổng thống. Đây là một cuộc chiến sẽ không bao giờ tồn tại. Rồi, anh nói tiếp đi anh bạn. Tôi định hỏi, Ngài sẽ nói gì với những người chỉ trích, những người cho rằng các hành động của Ngài đang dẫn đến Thế chiến thứ ba, trong khi thực tế, Ngài lại đang giải quyết mọi vấn đề và chấm dứt các cuộc chiến. Tôi đang chấm dứt các cuộc chiến, và tôi thật sự rất đau lòng khi thấy con người bị giết chết. Lấy ví dụ như Ukraine và Nga, họ không phải là người Mỹ, nhưng họ đang chết. Họ cũng không phải là người Israel, nhưng họ sẽ chết ở đó. Họ là người Nga và người Ukraine. Và tuần trước có thể là 5.000, thậm chí 7.000 người chết, hầu hết là binh lính, nhưng cũng có cả dân thường trong các thị trấn, thành phố bị tấn công. Nhưng phần lớn thương vong vẫn là binh sĩ. Họ không đến từ đất nước chúng ta, nhưng 7.000 người tuần rồi đã trở thành những linh hồn đã mất. Và nếu tôi có thể ngăn chặn điều đó, các bạn biết đấy, họ có cha mẹ, có anh chị em, có người yêu, có gia đình sắp cưới hỏi. Họ là con người, là những linh hồn. Và nếu tôi có khả năng ngăn chặn một cuộc chiến thì tôi sẽ làm. Tôi thật lòng thất vọng vì Tổng thống Putin vẫn chưa dừng lại, và tôi cũng không hài lòng về điều đó. Thưa Tổng thống, còn về các cuộc đàm phán với Iran đã được lên lịch thì sao? Chúng tôi đã lên lịch cho các cuộc đàm phán với Iran, và họ muốn nói chuyện. Họ đã chịu một đòn nặng, tôi nghĩ vậy, khi chúng tôi tấn công 3 địa điểm. Đúng, không chỉ một mà là 3. Một trong số đó là mục tiêu rất lớn nằm sâu trong đá granite, và nó đã bị san bằng hoàn toàn. Ủy ban năng lượng nguyên tử xác nhận rằng nó đã bị phá hủy hoàn toàn. Tôi muốn dành lời ngợi khen cho những phi công xuất sắc đã thực hiện nhiệm vụ, những người điều khiển cỗ máy khổng lồ ấy, và cả đội kỹ thuật, thợ máy, tất cả mọi người. Họ đã bay suốt 37 tiếng đồng hồ mà không gặp bất kỳ trục trặc nào về kỹ thuật. Hãy thử nghĩ xem, họ mang theo những quả bom lớn nhất mà chúng tôi từng thả xuống bất kỳ ai. Tất nhiên, tôi đang nói về bom phi hạt nhân, và tôi muốn giữ cho nó luôn phi hạt nhân, xin nhấn mạnh như vậy. Họ đã làm một công việc phi thường, thật sự là một sứ mệnh tuyệt vời. Tôi có nói chuyện với Bibi trước đó, và tôi tin rằng đó là một sự khởi đầu của hồi kết. Mọi thứ kết thúc rất nhanh sau sự kiện đó. Tôi không muốn nói cụ thể nó khiến tôi nhớ đến điều gì, nhưng nếu mọi người nhìn lại lịch sử, từ rất lâu về trước, nó khiến người ta nhớ đến một sự kiện khác. Và giờ đây, bức chân dung của Harry Truman đã được trao ở tiền sảnh Bộ Lục quân, một vị trí trang trọng, đúng như đáng lẽ phải làm từ lâu. Và chính sự kiện ấy năm xưa đã chấm dứt rất nhiều cuộc chiến, và sự kiện lần này cũng vậy. Nó đã chấm dứt rất nhiều cuộc chiến, mọi thứ đã bước sang một giai đoạn hoàn toàn khác. Ngài sẽ nói gì? Điều gì có thể khiến Ngài phải thực hiện thêm một đòn tấn công nữa? Một đòn tấn công nữa à? Tôi hy vọng sẽ không phải làm điều đó.
Tôi không thể tưởng tượng được là mình muốn làm như vậy. Tôi cũng không thể tưởng tượng là họ muốn điều đó xảy ra. Họ muốn gặp mặt, họ muốn đàm phán, họ muốn tìm ra một giải pháp. Giờ đây họ đã khác, hoàn toàn khác so với cách đây 2 tuần. Lần tiếp theo liệu có nhắm vào một bệnh viện ở Iran? Chà, tôi không muốn nói rõ đâu, nhưng rồi các bạn sẽ đọc được trên báo hoặc xem được tin đó vào ngày mai. Thưa Tổng thống, liệu toàn bộ cuộc xung đột, đặc biệt là giữa Israel và Moscow, hiện đang bị đình trệ? Tôi không nghĩ là có sự đình trệ nào cả. Tôi nghĩ mọi thứ đang diễn ra rất tốt. Họ vừa rời khỏi nhau và đã trải qua một thời gian không mấy dễ chịu. Không chỉ vài ngày, mà là một giai đoạn thực sự căng thẳng. Và rồi ở thời điểm cuối cùng, tên lửa bắt đầu được bắn ra. Nhưng tất cả đều bị bắn hạ trên không trung. Thật đáng kinh ngạc. Họ thậm chí đã thông báo cho chúng tôi rằng họ sẽ tấn công vào lúc nào, ở đâu. Và họ còn nói, nếu các ông muốn thay đổi giờ, chúng tôi sẽ điều chỉnh. Và tôi thấy điều đó là sự tôn trọng. Tôi trân trọng việc họ đã làm như vậy. Không có bất ngờ nào cả. Chúng tôi đã sơ tán binh sĩ khỏi căn cứ ở Qatar trong trường hợp này. Họ đã báo trước rằng có 14 quả tên lửa sẽ tới vào lúc 1 giờ sáng. Họ hỏi, các ông có muốn lùi giờ không? Tôi nói, không, cứ để nó đến lúc 1 giờ. Và đúng 1 giờ, như mọi người biết, hơn 5.000 người đã rời căn cứ. Chúng tôi để lại 3 pháo thủ và 3 trợ lý. Và trong số 14 tên lửa đó, tất cả 14 quả đều bị bắn hạ. Và đó là kết thúc, chấm hết. Chúng tôi đã trải qua một khoảng thời gian khó khăn. Nhưng đôi khi, mọi người biết đấy, bạn cần một giai đoạn khó khăn để có thể đạt được điều gì đó. Tôi nghĩ tình hình ở Trung Đông sắp tới sẽ ổn định hơn rất nhiều. Họ tôn trọng chúng tôi, họ tôn trọng Israel và họ tôn trọng rất nhiều điều mà chúng tôi đã làm, những điều mà chưa ai từng thấy trước đây. Vũ khí mà chúng tôi đã gửi sang để tiêu diệt các mục tiêu, chưa ai từng thấy những thiết bị như thế. Và khi các cơ sở đó bị phá hủy, về cơ bản, đó là dấu chấm hết. Ngài có nghĩ rằng có thể đạt được giải pháp 2 nhà nước không? Tôi không biết, và có lẽ câu hỏi đó nên để cho người giỏi nhất thế giới trả lời. Câu hỏi muôn thuở, 2 nhà nước. Thôi, ông trả lời họ đi, hãy nói thật lòng. Tôi cho rằng người Palestine nên có tất cả các quyền để tự quản, nhưng không được có bất kỳ chính sách nào đe dọa đến chúng tôi. Điều đó có nghĩa là một số quyền lực, như quyền kiểm soát an ninh tổng thể, sẽ luôn nằm trong tay chúng tôi. Đó là sự thật, và không ai ở Israel sẽ chấp nhận bất kỳ điều gì khác. Bởi vì chúng tôi không tự sát, chúng tôi chọn sự sống. Chúng tôi trân trọng sự sống cho bản thân mình và cho cả những người láng giềng. Tôi tin rằng chúng tôi có thể đạt được hòa bình giữa chúng tôi và toàn bộ Trung Đông dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Trump. Và bằng cách cùng nhau hợp tác, tôi tin rằng chúng ta có thể xây dựng một nền hòa bình rất rộng lớn, bao trùm toàn thể các nước láng giềng của chúng ta. Thưa Tổng thống, ông nói rằng cơ sở hạ tầng của họ đã bị phá hủy hoàn toàn. Vậy đâu là nền tảng cho các cuộc đàm phán sắp tới? Có tương lai nào không? Có ủng hộ nào từ 50 quốc gia? Có cơ hội hợp tác kinh tế nào không? Đó là một câu hỏi hay, bởi vì nếu các bạn còn nhớ khi mọi chuyện diễn ra, tôi cũng đã tự hỏi, mục đích của cuộc đàm phán là gì nữa? Mọi thứ đã bị san bằng hoàn toàn, nhưng họ đã yêu cầu được gặp và tôi sẽ đi đến cuộc gặp đó. Nếu chúng tôi có thể viết ra điều gì đó trên giấy tờ thì tốt thôi, như vậy cũng ổn. Tôi nghĩ họ đã bắt đầu tôn trọng chúng tôi nhiều hơn. Tôi cũng nghĩ rằng họ sẽ tôn trọng Israel nhiều hơn. Nhưng đúng là họ muốn gặp và chúng tôi sẽ gặp. Steve, khi nào sẽ diễn ra cuộc gặp đó? Anh có muốn nói không? Rất sớm thôi, rất nhanh. Ngay trong tuần tới hoặc khoảng đó, vậy nên chúng ta sẽ xem điều gì xảy ra. Tôi nghĩ sẽ tốt nếu chính thức hóa điều gì đó, đưa nó lên văn bản. Nhưng thực ra với kết quả phi thường của cuộc tấn công đó, nếu muốn gọi đó là tấn công, tôi không nghĩ là cần phải có văn bản. Hành động đó tự nó đã nói lên tất cả, mạnh hơn mọi từ ngữ. Tuy nhiên tôi cũng hiểu vì sao họ muốn có văn bản. Họ đã rất tử tế, rất tôn trọng. Mọi chuyện bắt đầu từ việc họ thông báo cho chúng tôi rằng có 14. Các bạn biết con số 14 có ý nghĩa gì không? Các bạn biết đúng không? Đó là số quả bom được gắn, một con số mang tính biểu tượng. Nhưng tất cả đã bị vô hiệu hóa. Chúng ta đã xử lý xong. Xin mời tiếp tục. Vậy còn chuyện này, Thủ hiến bang New York từng nói ông ấy sẽ bắt ngài nếu ngài đến New York. Khi ông ấy còn là thị trưởng, ngài có lo ngại về điều đó không? Đó có phải là điều nghiêm túc không?
Không, tôi không lo lắng gì về chuyện đó cả. Tôi sẽ lo liệu cho ông ấy. Trên đời này có đủ thứ điên rồ rồi, và tôi đoán là nó sẽ chẳng bao giờ kết thúc cả. Chuyện này thật sự rất ngớ ngẩn theo nhiều cách, vì nó chẳng nghiêm túc gì cả. Nhưng điều nghiêm túc là câu hỏi tôi được hỏi trước đó. Sau ngày 7 tháng 10, nhiều người từng nói rằng người Palestine có toàn quyền kiểm soát ở Gaza, nhưng họ đã làm gì với điều đó? Họ không xây dựng Gaza lên, mà họ xây xuống, đào hầm, xây bong ke, đào đường hầm khủng bố. Sau đó họ tàn sát người dân của chúng tôi, cưỡng hiếp phụ nữ, chặt đầu đàn ông, xâm nhập vào các thành phố, thị trấn của chúng tôi và gây ra những vụ thảm sát kinh hoàng, loại tội ác mà chúng tôi chưa từng chứng kiến kể từ Thế chiến thứ hai, từ thời Đức Quốc xã, từ thời Holocaust. Vậy nên, đừng mong người Israel sẽ dễ dàng nói, hãy trao cho họ một quốc gia nữa, vì điều đó sẽ chỉ tạo ra một bàn đạp để họ tiêu diệt Israel. Chúng tôi sẽ xây dựng hòa bình với những người láng giềng Palestine nào không muốn hủy diệt chúng tôi. Và đó sẽ là một nền hòa bình mà quyền lực an ninh, chủ quyền và an ninh mãi mãi thuộc về tay chúng tôi. Sẽ có người nói, vậy đó không phải là một quốc gia hoàn chỉnh. Chúng tôi không quan tâm. Các bạn biết đấy, chúng tôi đã thề không bao giờ nữa, và không bao giờ nữa là ngay bây giờ. Chuyện đó sẽ không xảy ra lần nữa. Vậy nhé, hẹn gặp các bạn trong lần tới. Nhân tiện tôi sẽ đến đó cùng Tổng thống Trump, và rồi chúng ta sẽ gặp nhau. Làm sao các bạn biết ai sẽ là thị trưởng lúc đó? Tôi thì không biết đâu. Liệu chúng ta có chắc là ông ta sẽ ổn không? Ai mà biết được. Chúng ta sẽ còn chẳng biết ai là thị trưởng nữa. Nhưng người này là một người cộng sản, không phải xã hội chủ nghĩa. Ông ta đã nói một số điều rất tệ hại về người Do Thái và còn rất nhiều điều rất tệ về rất nhiều người khác. Tôi nghĩ ông ta đang trong tuần trăng mật chính trị một chút, nhưng mà ai mà biết được, có thể ông ta sẽ lọt được vào Nhà Trắng. Nhưng để vào được đó, ông ta cần tiền từ Nhà Trắng và ông ta cần rất nhiều. Cho nên ông ta sẽ phải cư xử cho đàng hoàng. Ông ta sẽ phải cư xử tốt nhất là nên thế. Nếu không, ông ta sẽ gặp rắc rối lớn. Và hãy nhớ rằng, đây là một hệ tư tưởng mà nước Mỹ chưa sẵn sàng đón nhận và sẽ không bao giờ sẵn sàng. Nhân tiện, hôm nay chúng ta có mặt ở đây một người mà tôi nghĩ là một biểu tượng. Ông ấy là đại sứ của chúng ta tại Israel, Mike Huckabee, cựu thống đốc, cựu đủ thứ. Tôi nghĩ nên gọi là cựu tất cả mọi thứ. Ông ấy được mọi người yêu mến và kính trọng. Ông yêu Israel, yêu nhà nước Israel, và không ai yêu quý Israel nhiều hơn ông ấy đâu. Mà ông ấy không phải là người Do Thái, vậy mà ông ấy vẫn yêu quý Israel. Ông ấy thật sự muốn đến đó. Và tôi có nói, Mike, nơi đó có thể nguy hiểm đấy. Ông ấy nói, không sao đâu. Và ít nhất lần này tôi đã đúng. Ông ấy đã ở trong mọi hầm trú ẩn có thể có, chạy từ hầm này sang hầm khác. Nhưng ông ấy vẫn còn sống sót cùng chúng ta hôm nay, và ông ấy đã làm rất tốt công việc của mình. Mike, anh có muốn phát biểu vài lời không? Tôi chỉ muốn nói rằng đó là một vinh dự to lớn khi được phục vụ ngài, thưa Tổng thống, và được chứng kiến một chân trời lịch sử đang mở ra tại Trung Đông. Khi Tổng thống thực hiện chuyến đi tới Trung Đông, rồi ông đã chủ động tiếp cận chính phủ Syria mới với tầm nhìn rằng họ cần một đối tác, và cũng biết rằng họ có thể chọn nhầm đối tác. Và điều mà Tổng thống đã làm thực sự khiến tất cả chúng tôi bất ngờ. Nhưng đó là một nước đi chiến lược, và nó đã mở ra một điều gì đó thực sự mang tính lịch sử. Và thưa Tổng thống, tôi nghĩ rằng ngay cả chính ngài cũng chưa hoàn toàn nhận ra tác động sâu sắc mà ngài đang tạo ra trong khu vực một cách rất đáng kinh ngạc. Chính sự lãnh đạo và tầm nhìn xa của ngài đã dẫn dắt mọi thứ. Khi các oanh tạc cơ B-2 bay vào thực hiện nhiệm vụ, cái khí thế, cảm giác đồng minh và sự tin cậy mà ngài dành cho người dân Israel thật sự gây chấn động. Nhưng thông điệp không chỉ dành cho Israel, đó là một thông điệp gửi đến toàn thế giới. Bạn bè của nước Mỹ có thể tin tưởng chúng tôi, kẻ thù của nước Mỹ nên khiếp sợ chúng tôi. Và đó chính là thông điệp mà Tổng thống đã gửi đến mọi người trên hành tinh này. Một thông điệp sẽ cộng hưởng mạnh mẽ với hòa bình, một kiểu hòa bình mà tôi tin chúng ta chưa từng thấy trong lịch sử. Cảm ơn rất nhiều, làm tốt lắm. Anh đang làm một công việc tuyệt vời. Họ thực sự yêu quý anh và họ rất kính trọng anh, rất yêu mến anh. Rất thú vị. Hôm qua chúng tôi đã có các phi công ở đây. Mọi người biết đấy, và họ thật sự tuyệt vời. Chúng tôi cũng có các kỹ sư cơ khí, rất nhiều người tham gia vào nhiệm vụ đó. Tôi nghĩ khoảng 170 người tất cả, đều có liên quan đến chuyến đi phi thường đó. Một hành trình mà lẽ ra đã có thể trở thành thảm họa. Mọi người còn nhớ chuyện gì đã xảy ra dưới thời Jimmy Carter không? Với trực thăng và hàng loạt các vấn đề, và cuối cùng là con tin. Nhưng lần này thì hoàn toàn ngược lại.
Mọi thứ diễn ra hoàn hảo, vận hành hoàn hảo, tôi thậm chí còn không nhận ra. Tôi có hỏi một người, đây là nhiệm vụ mà anh thực sự tâm huyết đến vậy sao? Anh ấy trả lời, tuyệt đối, tôi không thể chờ thêm được nữa. Tôi nói đùa, tốt hơn là anh đi chứ không phải tôi, nhưng họ không thể chờ được. Anh ấy nói, thưa ngài, chúng tôi đã tập luyện cho nhiệm vụ này hơn 20 năm nay, từ ngay sau năm 2000. Họ đã suy nghĩ và luyện tập để chuẩn bị tiến vào khu vực đó. Tôi đoán các bạn là những người biết rõ điều đó hơn ai hết. Họ đã luôn lên kế hoạch, nhưng chưa từng có một tổng thống nào cho phép họ làm điều đó. Có thể là vậy, hoặc tôi không chắc điều đó có đúng không, nhưng tôi không hề biết là họ đã chuẩn bị cho sứ mệnh này từ ngay sau năm 2000. Và tôi thực sự kinh ngạc, họ biết từng tấc đất, từng chi tiết, và khi trở về họ nói rằng chúng tôi làm còn tốt hơn cả những gì đã luyện tập. Mà mọi người thử nghĩ xem, họ đã luyện tập hơn 20 năm, thật không thể tin được, đúng không? Thưa ngài Tổng thống, xin hỏi về việc gửi thêm vũ khí cho Ukraine. Chúng tôi sẽ phải làm vậy. Họ phải có khả năng tự vệ. Bây giờ họ đang bị tấn công rất dữ dội. Họ đang hứng chịu những đợt tấn công rất nặng nề. Và chúng tôi sẽ phải gửi thêm vũ khí. Chủ yếu là vũ khí phòng thủ. Nhưng họ đang chịu tổn thất cực kỳ nặng. Quá nhiều người đang thiệt mạng trong mớ hỗn loạn đó. Thưa Tổng thống, giờ đây dự luật đã được ngài ký thành luật. Vậy ngài muốn các nghị sĩ Cộng hòa trong Quốc hội sẽ tiếp tục tập trung vào điều gì? Giờ thì tất cả những gì họ phải làm là nói về việc mọi thứ tốt đẹp thế nào. Đây là đợt cắt giảm thuế lớn nhất từ trước đến nay. Không đánh thuế tiền tip, không đánh thuế an sinh xã hội. Hãy tưởng tượng đi, không đánh thuế tiền làm thêm giờ. Và về lĩnh vực kinh doanh, việc làm đang đổ về với tốc độ chưa từng thấy. Ngay sau khi luật được ký, đã có 9 nhà máy thông báo sẽ được xây dựng. Còn chính sách khấu trừ 1 năm, các bạn làm kinh doanh thì sẽ hiểu. Việc làm đang được tạo ra và không chỉ là nhờ chính sách thuế, mà còn là nhờ thuế quan và những thành công to lớn. Chúng ta đang thu về hàng trăm tỷ đô la từ thuế quan. Có nhiều công ty, đặc biệt là các hãng xe hơi, đang công bố kế hoạch xây dựng nhà máy. Trí tuệ nhân tạo đang là lĩnh vực cực nóng. Chúng ta đã có hơn 15.000 tỷ đô la được công bố đầu tư vào Mỹ, và con số đó xuất hiện chỉ trong 3 tháng qua. Chúng tôi chỉ mới trở lại một thời gian ngắn thôi, và một số chính quyền khác cả nhiệm kỳ còn không đạt được con số gần như vậy. Thậm chí cả 2 nhiệm kỳ cũng không bằng. Nhưng giờ thì chúng tôi đã thu hút hơn 15.000 tỷ đô la đổ vào nước Mỹ. Chưa từng có điều gì như thế này xảy ra ở bất kỳ đâu trên thế giới. Không có nơi nào trên thế giới từng chứng kiến điều đó. Tôi đã kể câu chuyện này và tôi vừa kể lại lúc ở sau hậu trường. Tôi nói chuyện với nhà vua của Ả Rập Xê Út. Ông ấy là một người thông minh. Rồi chúng tôi đến Qatar, đến UAE. 3 nhà lãnh đạo rất mạnh mẽ, rất thông minh. Họ đều nói với tôi cùng một điều. Và điều đó cũng được nhắc lại tại hội nghị NATO mới đây, nơi họ đồng ý chi 1.000 tỷ đô la mỗi năm, gấp 3 lần mức họ từng chi trước đây. Nhưng tất cả họ đều nói cùng một điều. Chúng tôi từng nghĩ nước Mỹ đã chết rồi. Một cách diễn đạt nghe thật khủng khiếp, đúng không? Họ nói, chúng tôi từng nghĩ Hợp chủng quốc Hoa Kỳ đã chết, và bây giờ, Ngài đang điều hành quốc gia nóng nhất hành tinh. Chúng ta là quốc gia nóng nhất. Tôi nghĩ thậm chí còn nóng hơn cả Israel. Mặc dù tuần trước Israel cũng rất nóng, nhưng vì một lý do không vui vẻ gì. Nhưng chúng ta hiện là nền kinh tế phát triển nhanh nhất thế giới, và mọi chuyện xảy ra nhanh hơn bất kỳ ai từng nghĩ đến. Hơn 15.000 tỷ đô la đầu tư vào nước Mỹ. Điều đó có nghĩa là việc làm, là xây dựng, là một sự bùng nổ chưa từng thấy. Vậy nên tất cả những gì chúng ta có thể làm là tiếp tục làm việc thật chăm chỉ. Sẽ luôn có những bất ngờ, và một số bất ngờ có thể không dễ chịu. Từ góc nhìn của Ngài, liệu các cuộc đàm phán đó cần phải diễn ra trước khi Ngài có thể? Chà, tôi nghĩ người phù hợp nhất để trả lời câu hỏi này là Thủ tướng. Nhưng để tôi nói thế này, theo quan điểm của tôi hy vọng mọi chuyện đã kết thúc. Tôi nghĩ Iran muốn gặp, tôi nghĩ họ muốn hòa bình, và tôi hoàn toàn ủng hộ điều đó. Còn nếu không phải như vậy thì chúng tôi đã sẵn sàng, sẵn lòng và có đủ khả năng. Nhưng tôi không nghĩ là chúng tôi sẽ phải dùng đến điều đó. Và tôi nghĩ Bibi sẽ trả lời câu hỏi này rất rõ ràng. Tôi nghĩ rằng mối quan hệ đối tác giữa Israel và Hoa Kỳ, giữa Tổng thống Trump và tôi đã mang lại một chiến thắng mang tính lịch sử. Một chiến thắng thật sự đáng kinh ngạc, chỉ mới tuần trước thôi. Nó là một sự kết hợp năng lực vượt trội của Hoa Kỳ với năng lực tuyệt đối của Israel, quân đội Israel, các phi công Israel, binh sĩ Israel và cơ quan tình báo Mossad.
pilots of Israel, soldiers of Israel, and the Mossad. And the combination of these two extraordinary Sự kết hợp của hai sức mạnh phi thường này đã mang lại một kết quả quyết định. Chúng tôi đã đánh lùi hai khối u ung thư đang đe dọa sự sống còn của Israel. Một là khối u hạt nhân, hai là khối u tên lửa đạn đạo. Họ đang lên kế hoạch chế tạo 20.000 quả tên lửa và phóng vào một đất nước có diện tích chỉ bằng tiểu bang New Jersey. Không quốc gia nào có thể đứng vững trước điều đó. Vậy mọi người sẽ làm gì khi có hai thứ đang chuẩn bị giết mình? Mọi người phải loại bỏ chúng. Và nhờ sự phối hợp chặt chẽ giữa hai bên, chúng tôi đã làm được. Tuy nhiên, khi chúng ta cắt bỏ một khối u, điều đó không có nghĩa là nó không thể quay trở lại. Mọi người phải theo dõi liên tục để đảm bảo không ai có cố gắng khôi phục nó. Vì thế, chúng tôi đã đạt được một thành tựu to lớn, và tôi nghĩ một phần trong nỗ lực củng cố điều đó, cũng như đảm bảo không phải lặp lại những hành động tương tự, là phải giám sát sát sao tình hình. Tất nhiên, Tổng thống và tôi đang bàn bạc về việc này. Các nhóm của chúng tôi cũng vậy. Nhưng không còn nghi ngờ gì nữa, đây là một chiến thắng mang tính lịch sử. Tôi nghĩ như những gì đã được nói hôm nay, một trật tự Trung Đông đã thay đổi. Nhưng tôi còn tin rằng chúng ta đang đứng trước một cơ hội lớn hơn nữa. Đó là mở rộng các hiệp định Abraham, vốn đã là một kỳ tích lịch sử. Những hiệp định đó xứng đáng mang lại một giải Nobel Hòa bình cho Tổng thống. Nhưng lần này, cơ hội còn lớn hơn thế. Và tôi hy vọng, tôi muốn tin rằng Iran sẽ không dại dột mà thách thức chúng tôi thêm lần nữa. Vì đó sẽ là một sai lầm nghiêm trọng. Họ nên chọn con đường khác. Nhưng cuối cùng, quyết định là nằm ở người dân Iran. I think it's up to the people of Iran. Thưa Thủ tướng, liên quan đến Syria, chính quyền Trump đã hoàn toàn ủng hộ những thay đổi ở Syria, cũng như chính phủ mới ở đó. Rõ ràng chính phủ của Ngài thận trọng hơn từ góc độ an ninh. Ngài có cảm thấy thoải mái với tốc độ thay đổi và tình hình an ninh ở Syria hiện nay không? Tôi nghĩ là có một cơ hội để khám phá điều gì đó. Tôi nghĩ rằng mọi người đều hiểu rằng tình hình đã thay đổi. Trước đây, Iran về cơ bản điều hành Syria thông qua Hezbollah, nhưng giờ thì Iran đã bị quật ngã, Iran đã bị gạt khỏi ván cờ, và điều đó tạo ra cơ hội cho sự ổn định, cho an ninh và về lâu dài cho hòa bình. Tôi nghĩ rằng Tổng thống đã mở ra một kênh đối thoại và điều đó đã tạo ra sự khác biệt. Giờ đây họ hiểu rằng nếu quay trở lại xung đột, họ sẽ mất rất nhiều, còn nếu tiến tới hòa bình, họ sẽ có được rất nhiều. Tôi tin rằng cơ hội này đã được mở ra bởi Tổng thống và bởi sự thay đổi tình hình an ninh, điều mà chúng tôi đã góp phần tạo ra thông qua sự sụp đổ của chế độ Assad. Từ góc nhìn của ông, cuộc chiến giữa Israel và Iran đã kết thúc chưa, hay những cuộc đàm phán đó cần phải diễn ra trước? Giả sử nếu có chiến tranh, thì tôi có nên trả lời là có hay không, đúng không? Đó là một câu trả lời hay của tôi. Anh có trách nhiệm hỏi, và tôi cũng có trách nhiệm hỏi ngược lại anh. Vậy nên, như mọi người biết, theo yêu cầu của nhiều quốc gia trong khu vực Trung Đông, trong đó có cả Bibi, chúng tôi đã gỡ bỏ các lệnh trừng phạt với Syria. Tôi đã gặp nhà lãnh đạo mới ở đó, tôi rất ấn tượng với ông ta. Ai đó nói với tôi rằng, ông ấy đến từ một bối cảnh rất khắc nghiệt. Tôi nói, thì điều đó cũng chẳng làm tôi ngạc nhiên lắm. Trung Đông vốn là nơi khắc nghiệt, nhưng tôi thực sự ấn tượng với ông ta. Chúng tôi đã gỡ trừng phạt bởi vì chúng tôi muốn cho ông ấy một cơ hội. Họ sẽ không bao giờ có được cơ hội nếu các lệnh trừng phạt vẫn còn. Và đối với Iran, một trong những điều đang áp dụng là các lệnh trừng phạt. Người ta gọi đó là trừng phạt đau đớn, và đúng là rất đau đớn thật. Tôi rất muốn vào thời điểm thích hợp gỡ bỏ các lệnh trừng phạt đó để cho họ một cơ hội. Tôi muốn thấy Iran tự xây dựng lại một cách hòa bình, chứ không phải cứ đi vòng quanh mà hô khẩu hiệu cái chết cho nước Mỹ, cái chết cho Hoa Kỳ, cái chết cho Israel như họ đã từng làm. Họ từng là kẻ bắt nạt của Trung Đông, còn giờ thì không còn như vậy nữa. Nhưng họ có tiềm năng rất lớn, họ có dầu mỏ, họ có những người dân tuyệt vời, thông minh, năng động, phi thường. Tôi quen rất nhiều người Iran ở New York, tôi có nhiều bạn người Iran và họ rất tuyệt vời. Vì vậy thật đáng tiếc khi thấy mọi chuyện trở nên như vậy. Nhưng tôi tin rằng việc gỡ trừng phạt Syria sẽ giúp Syria có cơ hội thật sự để vươn lên. Thưa Tổng thống, một câu hỏi về Quốc hội. Ngài có sắc lệnh hành pháp nào muốn Quốc hội ưu tiên khi họ quay lại làm việc không? Có điều gì Ngài cho là ưu tiên hàng đầu?
Chúng tôi đã làm rất nhiều trong thời gian vừa qua, như quý vị biết đấy. Tôi vẫn thường gọi đó là dự luật tuyệt vời, lớn và đẹp đẽ. Tôi đã dùng chữ tuyệt vời thật đấy. Đó là một dự luật lớn nhất trong lịch sử thuộc loại này từng được thông qua. Chúng tôi vừa mới nói chuyện về nó trước đó, đúng là một tuyệt tác. Nhưng quý vị biết đấy, rất nhiều điều chúng tôi thực hiện qua sắc lệnh hành pháp trước đó đã được luật hóa trong dự luật vừa được thông qua. Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục gửi thêm nhiều đề xuất trong khoảng 2 tháng tới, riêng biệt nhau. Nhưng nhiều phần trong số đó đã được nằm trong dự luật lớn đẹp đẽ kia rồi. Thưa Ngài Tổng thống, điều gì đã xảy ra với 90 giao dịch thương mại trong 90 ngày? Tất cả mọi người, chúng tôi biết hết, mọi thứ đã hoàn tất. Tôi đã nói với quý vị rồi. Tôi nói là chúng tôi sẽ đạt được một số thỏa thuận, nhưng nhìn chung, chúng tôi sẽ gửi thư và nói rằng chào mừng đến với Hoa Kỳ nếu các bạn muốn tham gia vào nền kinh tế vĩ đại nhất, thành công nhất từ trước đến nay. Tôi nói thật, chưa bao giờ chúng ta làm ăn tốt như bây giờ, và quý vị sắp được thấy các con số sớm thôi. Chưa bao giờ chúng ta có những con số như thế này. Chưa bao giờ chúng ta có lượng đầu tư lớn như hiện nay. Chúng tôi có hơn 90 thỏa thuận và sẽ còn nhiều hơn thế, nhưng phần lớn trong số đó được thông báo qua thư, đúng như tôi đã nói. Chúng tôi đã đạt được thỏa thuận với Vương quốc Anh, chúng tôi đã đạt được thỏa thuận với Trung Quốc, chúng tôi đang rất gần với thỏa thuận với Ấn Độ. Một số quốc gia khác thì chúng tôi đã gặp và chúng tôi nghĩ là không thể đạt được thỏa thuận. Vậy nên, chúng tôi đơn giản gửi thư cho họ và nói rằng nếu các bạn muốn chơi cùng, thì đây là mức thuế các bạn phải trả. Từ góc nhìn của tôi, mọi việc đã xong xuôi. Chúng tôi đang gửi thư đến nhiều quốc gia, nói rõ họ phải trả bao nhiêu tiền thuế quan. Một số có thể sẽ được điều chỉnh đôi chút nếu họ có lý do chính đáng, bởi vì chúng tôi sẽ không hành xử bất công. Thực tế, mức thuế chúng tôi áp là rất nhỏ so với những gì lẽ ra chúng tôi xứng đáng nhận được. Chúng tôi lẽ ra nên đòi nhiều hơn, nhưng vì mối quan hệ lâu năm với nhiều quốc gia bạn bè, nên tôi chọn làm theo cách này. Nhưng tôi khẳng định lại, chúng tôi hoàn toàn có thể đòi hỏi nhiều hơn những gì đang yêu cầu. Ý Ngài có phải là, thay vì ngồi vào bàn đàm phán từng hiệp định, Ngài chỉ đơn giản nói, đây là điều kiện, nếu muốn thì tham gia? Chính xác, tôi đang nói, đây là điều kiện. Xin chúc mừng, chào mừng đến với nước Mỹ. Tôi hy vọng các bạn kiếm được thật nhiều tiền, và đồng thời các bạn sẽ phải trả tiền cho chúng tôi. Họ đã lợi dụng chúng ta, họ đã áp thuế lên chúng ta ở những mức độ chưa từng thấy. Có quốc gia đánh thuế nhập khẩu tới 200%, khiến việc làm ăn gần như không thể diễn ra. Và chính các mức thuế quan của chúng tôi hiện tại đã khiến các doanh nghiệp và dòng vốn đổ vào Mỹ. Đó là lý do vì sao chúng ta đang chứng kiến một làn sóng xây dựng lớn ở đất nước này, một kỷ lục về các nhà máy, về các trung tâm trí tuệ nhân tạo đang được xây dựng khắp nơi. Một phần là bởi vì tôi nghĩ mọi người đã thấy rõ điều gì sẽ đến vào ngày 5 tháng 11, một cuộc bầu cử tốt đẹp, và một phần là nhờ các mức thuế quan. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Cảm ơn tất cả.